121 mã lực và mô men xoắn 125 Nm. Thì những cái con số rất là ấn tượng cho một cái khối động cơ vi-twin. Yếu tố thể thao cũng được đưa vào nhiều hơn trên cái chiếc Sportster S 1250 mới này so với những cái chiếc Sportster cũ của Harley ha. Đầu tiên là hệ thống khung sườn, và cùng với động cơ nó là một phần của khung sườn luôn, nó sẽ giúp cho cái xe nhẹ hơn. Cái xe này xăng nhớt đầy đủ, trọng lượng của nó chỉ có 228 kg thôi anh em. Ngoài ra anh em nhìn cái thiết kế nha, tổng thể một cặp bánh, bánh trước sau nha, bánh béo, size 160 và bánh sau 180. Nó nhìn nó rất là lực và nó rất là liền xe anh em. Rồi thì xe này là gần như full công nghệ anh em. Hệ thống đèn trước anh em sẽ thấy là đèn led ha, nhìn nó rất là hiện đại, phục upside down thì nó mang tính thể thao anh em. Rồi mở đèn lên cho anh em coi nè, cái đèn led nhìn nó rất là nổi bật nha. Tư thế lái thì cũng rất là ok luôn. Rồi về anh em quay vô đây cho anh em coi cái ô